Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nếu như các bạn cảm thấy quá nhàm chán với các tình tiết giao tranh hay những cuộc đối đầu của nhân vật chính được buff quá đà, thì hôm nay hãy cùng theo chân mình tìm hiểu về chuyện tình tay ba gay cấn đậm chất drama trong Tuyệt thế Đường Môn 2 các bạn nhé. Nhân vật chính ở câu chuyện mình muốn nhắc tới trong video này là Long Thần Đấu La Mục Lão. Đừng nhìn vẻ ngoài già nua hiện tại mà vội đánh giá về vị cường giả này. Khi còn trẻ tuổi, câu chuyện tình yêu của Mục Lão có thể nói là hết sức phong phú. Tình địch của ông vừa là đối thủ nhưng cũng vừa là bằng hữu chí cốt. Vậy, nữ nhân nào khiến cho Mục Lão bị cuốn vào câu chuyện drama cực căng với huynh đệ của bản thân? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Khi xưa, Mục Lão lấy thân phận đội trưởng chiến đội Sử Lai Khắc tham dự kỳ thi đấu hồn đại tái. Tại đây, ông đã gặp được Long Tiêu Dao và Diệp Tịch Thủy. Kể từ đó, ba người không ngừng đối chọi lẫn nhau, cuối cùng họ dần dần trở thành bạn tốt, cùng luận bàn, tu luyện, cùng ngao du khắp đại lục. Thế nhưng, lửa gần rơm lâu ngày cũng bén, Mục Lão và Long Tiêu Dao đều sinh lòng hảo cảm với Diệp Tịch Thủy. Có lẽ vì quan hệ bằng hữu, cũng có lẽ vì Mục Lão và Long Tiêu Dao đều muốn lấn át người kia, không cho đối phương biểu lộ tình cảm, nên tình cảm đó đều giấu trong lòng họ không hề nói ra. Nháy mắt, 10 năm trôi qua, ba người bọn họ đều trở thành hồn đấu la bát hoàn. Rốt cuộc, Mục Lão và Long Tiêu Dao đều cảm thấy áp chế không nổi tình cảm bản thân. Ngày đó, họ đến trước mặt Diệp Tịch Thủy, cùng lúc biểu lộ tình yêu để cho nữ nhân kia lựa chọn. Có điều, Diệp Tịch Thủy đều phát sinh hảo cảm với cả hai. Không biết chọn ai, nàng nói với họ, một năm sau gặp lại, hai người họ tỉ thí, ai thắng thì sẽ là người yêu của mình. Thế nhưng một năm sau, không ai tới địa điểm ước hẹn. Mục Lão và Long Tiêu Dao đều biết rất rõ, nếu chiến, kết cục cuối cùng chỉ là lưỡng bại câu thương, bọn họ là bằng hữu, là huynh đệ, cho nên cả hai đều nghe theo lý trí và lựa chọn buông tay. Thế nhưng, sự lựa chọn của cả hai lại khiến Diệp Tịch Thủy cảm thấy bị xúc phạm. Sau khi không thấy ai đến điểm hẹn, nàng đã tức giận bỏ đi, mà Mục Lão và Long Tiêu Dao đều cho rằng Diệp Tịch Thủy đã đi theo người kia. Sau một thời gian thương tâm khổ sở, đều đem tình cảm chôn vùi trong tu luyện và thành lập gia đình riêng. Nhưng bẵng đi một thời gian, khi cả ba đều đạt đến cấp bậc phong hào đấu la, Diệp Tịch Thủy đột nhiên tới học viện Sử Lai Khắc khiêu chiến Mục Lão. Bằng vào tu vi căn cơ thâm hậu, cuối cùng vẫn nhờ vào sáng tạo độc đáo của bản thân là Quân Lâm Thiên Hạ, Mục Lão đã thắng hiểm. Tuy nhiên, sư phụ của Mục Lão phát hiện ra Diệp Tịch Thủy có xu hướng trở thành tào hồn sư nên đã muốn lấy mạng nàng. Mục Lão niệm tình xưa đã cầu xin sư phụ giam lỏng nữ nhân này, nhưng không được bao lâu thì có một đám tào hồn sư đến cứu Diệp Tịch Thủy. Đại chiến xảy ra, hai bên cuối cùng lưỡng bại câu thương, một vị tào hồn sư cường đại đã đem Diệp Tịch Thủy đi. Một thời gian sau, Mục Lão đi tìm Long Tiêu Dao hỏi rõ ràng tại sao bản thân hy sinh cho hai người mà Diệp Tịch Thủy lại trở thành như vậy. Cả hai trò chuyện 10 năm mới giật mình phát hiện, khi chốc bọn họ đều đưa ra quyết định giống nhau. Sau khi cẩn thận thương lượng, họ quyết định đi tìm Diệp Tịch Thủy giải thích rõ ràng. Bọn họ tìm kiếm mấy năm, cuối cùng gặp Diệp Tịch Thủy. Lúc đó, hầu như không nhận ra, vì cô gái xinh đẹp đã hóa thành tóc trắng, chỉ hơn 30 tuổi mà như bà lão, gương mặt tiêu tụy lại đầy tà khí. Gặp lại hai người, Diệp Tịch Thủy không hề nói chuyện liền toàn lực công kích, song Thành Long bị năng lực tào hồn sư của nàng đánh cho bại liên tiếp, dù có phối hợp cũng không ăn thua. Lúc bấy giờ, thực lực của nàng đã đạt đến siêu cấp đấu la. Khi Mục Lão và Long Tiêu Dao đều khổ não vì bị ăn hành, họ mới nói ra điều mình đã làm. Diệp Tịch Thủy nghe xong, bất chợt cảm động rồi cứu sống hai người. Ba người cách biệt gần 20 năm lại ngồi cùng nhau nhưng không còn tình bằng hữu năm xưa. Diệp Tịch Thủy cho Mục Lão biết, vị tào hồn sư ngày trước cứu nàng ở học viện Sử Lai Khắc chính là chồng của nàng. Ông ta sau khi cứu được nàng ra vì trọng thương mà qua đời. Tuy nhiên, người chồng kia của Diệp Tịch Thủy cũng không khiến nàng hạnh phúc. Bởi vậy, nàng bắt hai người thề độc phải hủy quan hệ huynh đệ. 10 năm sau, chọn một nơi tử chiến, chỉ một người được sống. Nếu không, nàng sẽ lấy mạng toàn bộ vợ con của hai người. 10 năm sau, Song Thành Long gặp lại, Diệp Tịch Thủy chứng kiến bọn họ đại chiến, kết cục là lưỡng bại câu thương. Thấy họ bất phân thắng bại, nàng lại nhất quyết không buông tha ước định 10 năm nữa. Cứ như thế, vài chục năm sau, hai người đều đã trăm tuổi, đồng thời cũng đạt đến trình độ siêu cấp đấu la. Lúc ấy, Diệp Tịch Thủy mất tích. Nàng chỉ đưa tin nói rằng trận chiến trăm tuổi của hai người là trận chiến cuối cùng, chỉ có một được sống. Nếu không, nàng sẽ khiến sinh linh đổ thán khắp đại lục. Tuy vậy, sau trăm tuổi, Song Thành Long vẫn chưa dứt được tình cảm kia, mà ngược lại càng lún sâu. Cuối cùng, Diệp Tịch Thủy hiểu rõ tình cảm của họ, gửi tới một thông điệp nói rằng nàng đã buông tha thù hận, nhưng nàng chỉ có thể ở cùng một cường giả, đó là trừng phạt đối với họ. Lúc bấy giờ, vợ của Mục Lão và Long Tiêu Dao đều đã qua đời, nhưng trận chiến cuối cùng quyết định ai là người sẽ ở cạnh nữ nhân kia không xảy ra. Vì trước trận chiến đó, Mục Lão và Độc Tất Tử đại chiến khiến ông thụ thương rất nặng. Trận chiến đó là đêm trước ước chiến với Long Tiêu Dao. Bởi thế, Diệp Tịch Thủy đã lấy Long Tiêu Dao làm chồng, hai người có với nhau một đứa con chính là viện trưởng Ngôn Thiểu Triết hiện tại. Như vậy, trên đây là drama cực căng và chuyện tình tay ba của Long Thần Đấu La Mục Lão. Các bạn có thấy thông tin này hữu ích không? Đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để đón xem những clip thú vị nữa nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!